Thưa quý vị, tháng 4 năm 2026, Việt Nam bước vào một giai đoạn được gọi là kỷ nguyên mới khi cấu trúc lãnh đạo có những thay đổi đáng chú ý. Việc Tô Lâm đồng thời đảm nhiệm hai vị trí cao nhất đã đặt ra câu hỏi lớn. Đây là bước đi nhằm tăng tính thống nhất trong điều hành, hay là phép thử đối với cơ chế kiểm soát quyền lực hiện nay? Kỳ họp Quốc hội khóa 16 vì thế không chỉ mang tính thủ tục, mà còn đánh dấu sự điều chỉnh quan trọng trong cách vận hành hệ thống chính trị. Điều này gây chú ý bởi hệ thống vốn đã quen với mô hình tập thể lãnh đạo suốt nhiều năm qua. Sự thay đổi này đòi hỏi một cái nhìn sâu sắc về cách thức quản trị trong bối cảnh lịch sử mới. Nhiều quan sát quốc tế cho rằng sự tập trung quyền lực có thể giúp nâng cao hiệu quả ra quyết định và giảm độ trễ trong chính sách. Tuy nhiên, cũng có ý kiến nhấn mạnh rằng mô hình lãnh đạo tập thể từng đóng vai trò như một cơ chế cân bằng quan trọng. Nó giúp hạn chế tối đa những rủi ro phát sinh từ việc quyền lực tập trung quá mức. Khi ranh giới giữa hiệu quả điều hành và yêu cầu kiểm soát quyền lực được chú ý, câu chuyện không chỉ dừng lại ở mô hình tổ chức. Đó còn là cách một quốc gia lựa chọn sự cân bằng giữa tính linh hoạt và sự bền vững của thể chế trong dài hạn. Hướng đi nào sẽ phù hợp để đảm bảo sự phát triển ổn định cho Việt Nam trong tương lai sắp tới? Câu chuyện của chúng ta không bắt đầu bằng những tiếng súng hay các cuộc đảo chính ồn ào. Nó bắt đầu trong sự im lặng đến nghẹt thở của những hành lang quyền lực tại Hà Nội vào mùa xuân 2026. Nơi mỗi bước chân đều được tính toán và mỗi bản thảo đều mang sức nặng của lịch sử. Liệu bạn có nhận ra một bóng ma cũ đang dần biến mất? Nhân vật trung tâm trong hồ sơ này là một người đàn ông bước ra từ bóng tối của ngành an ninh, Tổng bí thư Tô Lâm. Tại sao kỳ họp Quốc hội khóa 16 lại trở thành tâm điểm của mọi cơ quan tình báo quốc tế? Câu trả lời nằm ở một cụm từ có thể xoay chuyển vận mệnh dân tộc. Bạn đã từng nghe qua khái niệm nhất thể hóa quyền lực chưa? Nhất thể hóa nghe có vẻ khô khan, nhưng nó chứa đựng một quyền năng tuyệt đối trong kỷ nguyên mới. Hãy tưởng tượng hệ thống chính trị Việt Nam như một dòng sông được điều tiết bởi 4 con đập khổng lồ. Người ta vẫn gọi đó là cơ chế tứ trụ. Suốt 40 năm qua, 4 con đập này đã giữ cho dòng chảy quyền lực luôn trong tầm kiểm soát. Cơ chế này chính là một cái van an toàn vô hình giúp quốc gia tránh khỏi những sai lầm cá nhân khủng khiếp. Nhưng đến tháng 4 năm 2026, những con đập kiên cố ấy bắt đầu xuất hiện những vết rạn nứt lớn. Việc ông Tô Lâm được bầu làm chủ tịch nước khi đang là tổng bí thư là một cú sốc. Liệu đây là sự sắp xếp hay một kịch bản? Nhưng có một chi tiết ít người để ý, đó là sự im lặng lạ lùng của toàn bộ hệ thống trước bước ngoặt này. Sự xác lập mô hình quản trị mới đồng nghĩa với việc mọi dòng chảy quyền lực giờ đây chỉ hội tụ về một điểm cực duy nhất. Tại sao một hệ thống vốn sùng bái tập thể lại chấp nhận để một cá nhân nắm giữ quyền sinh quyền sát? Trong các hồ sơ chính trị, sự hiệu quả thường được dùng làm bức bình phong cho việc thâu tóm quyền lực. Người ta lập luận rằng trong những cuộc khủng hoảng nhân sự, cơ chế tập thể quá chậm chạp. Nhất thể hóa được giới thiệu như một phương thuốc thần kỳ. Nhưng phía sau đó là một câu hỏi lớn về cái giá thực sự là gì? Cái giá của sự thần tốc chính là xóa sổ hoàn toàn cơ chế tự kiểm soát vốn đã tồn tại lâu đời. Lằn ranh giữa lợi ích của hơn 100 triệu dân và ý chí cá nhân của một người đàn ông bắt đầu mờ nhạt. Ba Đình đang tiến gần đến mô hình của Trung Nam Hải. Đây là sự cải cách có tính toán hay chỉ là hợp thức hóa thực tế? Quyền lực giống như một dòng sông, khi được điều tiết bởi những con đập tập thể, nó tạo ra năng lượng bền vững. Nhưng khi phá vỡ mọi rào cản để hội tụ về một dòng duy nhất, nó có thể cuốn trôi cả những định chế kiên cố nhất. Và đây mới là điểm mấu chốt khiến giới quan sát lo ngại. Liệu một cá nhân có thể thay thế trí tuệ tập thể? Khi các cánh cửa của Quốc hội khóa 16 đóng lại, một thực tế mới dần lộ diện sau những tấm rèm nhung sang trọng. Hồ sơ điều tra ghi nhận một xu hướng không thể đảo ngược, sự gia tăng quyền năng tuyệt đối của hệ thống an ninh. Quốc hội giờ đây đang dần chuyển mình thành một cơ quan thủ tục. Tiếng nói của dân nằm ở đâu? Nhiệm vụ của các đại biểu không còn là phản biện, mà là phê chuẩn những quyết định đã được định đoạt từ trước. Những quyết định này thường xuất phát từ bên trong phe nhóm an ninh đầy quyền lực. Các nhà đầu tư nhìn thấy ở đây một sự nhất quán để thúc đẩy siêu dự án. Nhưng điều xảy ra sau đó còn đáng ngạc nhiên hơn rất nhiều. Phía sau sự ổn định hào nhoáng đó là một rủi ro cực lớn về sự xơ cứng của toàn bộ thể chế chính trị. Trong một bộ máy mà sự trung thành cá nhân được đặt lên trên cả năng lực thực tế, điều gì sẽ xảy ra? Những ý tưởng sáng tạo sẽ bị bóp nghẹt ngay từ khi mới hình thành. Liệu các cán bộ có dám nói thật trước một quyền lực tối thượng? Khi cấp dưới chỉ biết cúi đầu thực hiện mệnh lệnh, khả năng tự sửa lỗi của quốc gia bị triệt tiêu hoàn toàn.
Tầm nhìn của một cá nhân duy nhất này đã gắn chặt vào vận mệnh của hơn 100 triệu con người. Một sai lầm nhỏ ở đỉnh cao có thể gây ra trận động đất ở dưới chân đế. Bạn có tin vào sự sáng suốt tuyệt đối không? Nhưng điều đáng chú ý là sự mâu thuẫn giữa cấu trúc chính trị và nhu cầu thực tế của nền kinh tế. Nền kinh tế Việt Nam đang yêu cầu sự linh hoạt cực cao để khiêu vũ cùng những biến động toàn cầu. Trong khi đó, bộ máy quản trị lại đang thắt chặt chiếc vòng kim cô của sự tập quyền. Liệu hai thái cực này có thể chung sống hòa bình? Sự thắt chặt này tạo ra một lực cản vô hình đối với các tập đoàn kinh tế tư nhân lớn nhất đất nước hiện nay. Một bộ máy quản trị thiên về an ninh liệu có đủ nhạy bén để xử lý những con số kinh tế khô khan? Hay chính sự tập quyền này sẽ trở thành rào cản cho sự trỗi dậy? Đây là vấn đề cấu trúc đang hiện hữu ngay trong năm 2026. Và đây là điều khiến nhiều người bất ngờ, những rạn nứt bắt đầu xuất hiện ngay trong lòng tầng lớp tinh hoa. Hồ sơ điều tra đưa chúng ta đến với một sự lựa chọn nghiệt ngã giữa hai con đường phát triển. Thế giới đã chứng kiến các mô hình tập quyền mang lại tăng trưởng thần tốc. Nhưng có một điều kiện mà chúng ta thường bỏ quên. Điều kiện đó là quyền lực phải được nhốt chặt trong chiếc lồng kiên cố của pháp trị. Nếu nhất thể hóa là công cụ để minh định trách nhiệm, nó có thể là bước tiến hiện đại hóa. Ngược lại, nếu nó chỉ là bức bình phong để bảo vệ vị thế phe nhóm, đó sẽ là một bước lùi lịch sử. Ngôn ngữ kỷ nguyên mới có đang che đậy cái cũ. Pháp trị giống như một chiếc lồng nhốt con thú quyền lực, nhưng khi chiếc lồng bị phá bỏ, mọi thứ sẽ hỗn loạn. Người chăn dắt con thú ấy cuối cùng cũng sẽ trở thành con mồi của chính sự độc đoán mình tạo ra. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Một rủi ro tiềm ẩn đang âm thầm lớn dần mà ít người chú ý, bạn có đoán được đó là gì? Sự trỗi dậy của chủ nghĩa quyền lực độc tôn đang vô tình kích hoạt những cuộc đối đầu ngầm đầy khốc liệt. Khi các cơ chế chia sẻ lợi ích cũ bị xóa sổ, những kẻ bị gạt ra rìa chắc chắn sẽ không ngồi yên. Một kịch bản về cuộc đối đầu trực diện giữa các phe nhóm đang dần thành hình. Nó mang theo rủi ro kinh tế mà không ai lường được. Việt Nam đang đứng ở một ngã ba đường đầy định mệnh. Trở thành một nhà nước mạnh dựa trên sức mạnh cưỡng chế, hay vững chãi dựa trên sự đồng thuận và pháp trị? Sau năm 2026, quốc gia sẽ chính thức vận hành dưới một trật tự mới hoàn toàn. Tầm nhìn của người đứng đầu sẽ là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của quốc gia này. Sự ổn định ngắn hạn có thể là một phần thưởng nhãn tiền mà nhiều người đang tung hô. Nhưng lịch sử chính trị thế giới luôn nhắc nhở chúng ta một bài học cay đắng. Sự ổn định dựa trên tập quyền luôn chứa đựng mầm mống của bất ổn dài hạn. Tại sao cơ chế tự điều chỉnh lại biến mất? Đó là câu hỏi mà chúng ta vẫn đang tìm kiếm. Đỉnh cao của quyền lực thường là nơi cô độc nhất, nhưng cũng là nơi nhạy cảm nhất với những biến động nhỏ. Chỉ một cơn gió nhẹ của sự bất mãn cũng có thể gây nên một địa chấn thể chế khủng khiếp. Việt Nam sẽ trở thành con hổ kinh tế mới nhờ sự quyết đoán? Hay sẽ xơ cứng trong một mô hình quản trị lỗi thời? Câu hỏi vẫn bỏ ngỏ. Câu trả lời có lẽ không nằm trong những bản nghị quyết sáng lòa của Quốc hội khóa 16. Nó nằm ở sức sống thực sự của nền kinh tế và sự lựa chọn của lịch sử trong những năm tới. Chúng ta đang chứng kiến sự bắt đầu của một kỷ nguyên mới, hay sự kết thúc của giấc mơ phân quyền? Bạn phải tự tìm lời giải khi nhìn vào bức tranh này. Quay trở lại với hồ sơ của ông Tô Lâm. Một người đàn ông nắm giữ hai chức danh cao nhất của đất nước. Đây không chỉ là tích hợp chức danh, mà là sự hợp nhất của tư tưởng và hành động. Nhưng điều đáng chú ý là hệ thống an ninh sẽ vận hành thế nào trong các vấn đề dân sự? Liệu kỷ luật thép có thay thế được sự mềm dẻo không? Giới quan sát nhận thấy lằn ranh giữa lợi ích quốc gia và ý chí cá nhân đang mờ dần đi mỗi ngày. Khi mọi quyền năng tập trung về một cá nhân, lằn ranh đó trở thành một thứ xa xỉ. Điều gì đảm bảo rằng các quyết định cá nhân sẽ luôn vì sự phồn vinh dân tộc? Đây chính là điểm yếu chí mạng của bất kỳ mô hình tập quyền nào trên thế giới. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Hãy nhìn vào cách mà hệ thống phản ứng với sự thay đổi này. Sự im lặng đáng sợ của các cơ quan phản biện cho thấy quyền lực đã được thiết lập chặt chẽ thế nào. Không còn những cuộc thảo luận gay gắt, không còn tiếng nói trái chiều. Mọi thứ đều như một kịch bản viết sẵn. Bạn có thấy sợ hãi? Và đây mới là điểm mấu chốt. Liệu mô hình này có thể tồn tại lâu dài sau thời kỳ của ông Tô Lâm? Hay nó sẽ sụp đổ ngay khi có sự chuyển giao quyền lực tiếp theo? Nhất thể hóa tạo ra một tiền lệ nguy hiểm cho những người kế nhiệm sau này. Nếu không có kiểm soát, quyền lực sẽ sớm trở thành con thú hoang không thể bị thuần hóa.
Thể chế chính trị giống như một cơ thể sống, nó cần sự trao đổi chất và những ý kiến khác biệt để tồn tại. Khi tất cả các tế bào đều phải tuân theo một mệnh lệnh duy nhất, cơ thể đó sẽ sớm bị xơ cứng. Sự xói mòn của lãnh đạo tập thể chính là sự xói mòn của sức sống dân tộc. Liệu Việt Nam có duy trì được đà tăng trưởng mạnh mẽ? Nhưng điều đáng chú ý là sự kỳ vọng của người dân về một bàn tay sắt để dẹp loạn tham nhũng. Nhiều người tin rằng chỉ có nhất thể hóa mới có thể làm sạch bộ máy vốn đã quá rệu rã. Nhưng liệu tham nhũng có biến mất khi quyền lực tập trung vào một nhóm nhỏ? Hay nó chỉ chuyển sang một hình thái khác tinh vi và khó kiểm soát hơn rất nhiều? Kỷ nguyên mới 2026 hiện ra với những hứa hẹn về sự ổn định và thống nhất cao độ. Tuy nhiên, đằng sau những khẩu hiệu là một thực tế đầy thách thức về quyền con người. Khi hệ thống an ninh lên ngôi, sự đồng thuận xã hội thường bị thay thế bởi sự tuân thủ vì sợ hãi. Đây là sự đánh đổi quá lớn mà không phải ai cũng chấp nhận. Nhưng phía sau đó là một câu hỏi lớn. Vận mệnh của hơn 100 triệu người dân sẽ đi về đâu? Tầm nhìn của ông Tô Lâm liệu có đủ rộng lớn để bao quát hết mọi ngóc ngách xã hội? Quyền lực tuyệt đối có thể giúp đưa ra quyết sách nhanh, nhưng nó cũng dễ dàng dẫn đến những sai lầm hệ thống không thể sửa chữa. Bạn có thấy rủi ro? Hãy nhìn vào các quốc gia láng giềng để thấy bài học về sự độc tài và cái giá phải trả. Việt Nam đang đi trên một con đường hẹp giữa ổn định và kìm kẹp. Nhất thể hóa có thể là bước đi táo bạo, nhưng nó cũng là ván cược đầy rủi ro với tương lai đất nước. Bạn nghĩ sao về tương lai của Việt Nam trong những năm tới sau sự kiện lịch sử này? Và đây là điều khiến nhiều người bất ngờ, sự phản ứng của cộng đồng quốc tế đối với mô hình mới này. Các đối tác lớn sẽ nhìn nhận Việt Nam thế nào khi tính dân chủ bị giảm sút? Sự ổn định là quan trọng, nhưng thể chế pháp trị mới là nền tảng cho sự hợp tác bền vững. Liệu Việt Nam có bị cô lập trên chính trường quốc tế không? Một thể chế mạnh không đo bằng sức mạnh của nắm đấm trấn áp, nó đo bằng khả năng chịu đựng được những tiếng nói nghịch nhĩ nhất. Nếu Việt Nam không tạo ra không gian cho phản biện, kỷ nguyên mới sẽ chỉ là bức tranh màu xám. Quyền lực được kiểm soát thế nào khi người kiểm soát cũng là người nắm giữ quyền lực tối cao trong tay? Hồ sơ bí mật 2026 khép lại với nhiều câu hỏi hơn là những câu trả lời thỏa đáng. Chúng ta đang đứng trước một ngưỡng cửa lịch sử đầy biến động và khó lường. Vận mệnh của dân tộc nằm trong tay những người lãnh đạo, nhưng cũng nằm trong nhận thức của mỗi người. Bạn có sẵn sàng để đối mặt với những thay đổi của kỷ nguyên mới chưa? Cảm ơn bạn đã cùng chúng tôi đi sâu vào hồ sơ bí mật về sự chuyển dịch quyền lực tại Việt Nam. Câu chuyện về nhất thể hóa vẫn chưa có hồi kết, và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất. Đừng quên nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu. Tương lai của Việt Nam đang nằm ở chính sự quan tâm của bạn hôm nay.